mẫu giáo bé, đó là đội thỏ trắng, với nội dung tự chọn là nhảy aerobic trên nền nhạc của bài hát Trời nắng trời mưa. Và một tràng pháo tay chào đón sự xuất hiện của đội thỏ trắng. Dừng lại một chút ạ, âm nhạc cho chạy lại ạ. Rồi âm nhạc Trời nắng trời mưa bắt đầu. Vâng, quý vị có thấy tiết mục vừa rồi có đáng yêu không ạ? Vâng, có được kết quả như ngày hôm nay là cả một sự nỗ lực phấn đấu của cô và trò trong đội thỏ trắng. Và chúng ta hãy chúc mừng cho các vận động viên và các huấn luyện viên của đội thỏ trắng.